Đây là Vịnh Thái Lan. Nếu chỉ nhìn bằng ánh mắt địa lý đơn thuần, Vịnh Thái Lan trông không mấy ấn tượng. Nó không sâu, không rộng, không mở ra những đại dương quá mênh mông. Nhưng đây lại là nơi quyết định kinh tế kéo theo cả quân sự, nhất là với Thái Lan và Campuchia. Với Việt Nam chúng ta sẽ bàn ở một video sau. Có nhiều người bảo tên là Vịnh Thái Lan thì Thái Lan làm gì cũng được. Nó không đúng, bởi nhiều nước có biển ở đây, trong đó có Việt Nam, và cần phải hiểu rõ về bản chất tên gọi. Nhiều người thắc mắc vì sao vùng biển này có bờ của Thái Lan, Campuchia, Việt Nam và Malaysia, nhưng trên bản đồ quốc tế thì chỉ gọi là Vịnh Thái Lan. Câu trả lời nằm ở lịch sử hàng hải chứ không phải việc ai có bao nhiêu km bờ biển. Trong nhiều thế kỷ trước, tên gọi của các vùng biển và vùng vịnh không phải do quốc gia ven bờ cùng nhau họp bàn và đặt tên, mà chủ yếu do những nhà hàng hải và bản đồ học châu Âu xác lập. Khi họ đi biển thì họ thường gọi vùng nước theo quốc gia hoặc vương quốc nổi bật mà họ tiếp xúc, họ buôn bán hoặc họ vào những cái cảng thường xuyên nhất. Và ở khu vực này, cái tên gắn với vùng nước sớm nhất và rõ ràng nhất trong mắt của người châu Âu chính là Siem. Siem là tiền thân của Thái Lan ngày nay. Chính vì thế trên các bản đồ châu Âu cổ có tên gọi là Vịnh Siem. Tên gọi Vịnh Siem đã xuất hiện suốt hàng trăm năm. Đây là tên gọi đã được quốc tế sử dụng rộng rãi rất sớm, trước cả khi khái niệm Thái Lan tồn tại. Đến những năm 1930, khi Siem chính thức đổi tên thành Thái Lan, thì tên gọi của vịnh trên bản đồ cũng đổi tên từ Vịnh Siem thành Vịnh Thái Lan. Đây là một sự tiếp nối về mặt lịch sử, không phải là một tên mới được áp đặt và cũng không mang ý nghĩa về việc sở hữu vịnh. Tên gọi vì thế không có ý nghĩa rằng Thái Lan sở hữu toàn bộ vùng biển này. Nó chỉ phản ánh ai là quốc gia ven vịnh nổi bật nhất vào thời điểm tên gọi được hình thành mà thôi. Và đây cũng là quy luật phổ biến trên thế giới. Nhiều vùng biển mang tên một quốc gia dù có nhiều nước cùng nhau chia sẻ, bởi tên gọi ra đời trong những bối cảnh lịch sử rất khác nhau. Ví dụ ta có vịnh Mexico nhưng mà gần đó vẫn có Mỹ và một số quốc gia khác. Ta cũng có vịnh Ba Tư nhưng đâu phải chỉ của Ba Tư. Một ví dụ khác đó là vịnh Aden nằm giữa Yemen và vùng sừng châu Phi. Vịnh này mang tên thành phố Aden, một cảng cổ cực kỳ quan trọng trong thương mại Ấn Độ Dương. Dù nhiều quốc gia cùng hiện diện quanh vịnh, tên gọi vẫn gắn với điểm trung tâm thương mại nổi bật nhất trong lịch sử. Về mặt tự nhiên, Vịnh Thái Lan là một vùng biển nông kín gió được bao bọc bởi Thái Lan, Campuchia, Việt Nam và Malaysia. Độ sâu trung bình chỉ khoảng vài chục mét, khiến sóng không lớn, ít bão mạnh, tàu thuyền hoạt động quanh năm thoải mái. Trong lịch sử thì chính cái đặc điểm này đã biến Vịnh Thái Lan trở thành nơi giao thương sớm của những người Đông Nam Á, nơi thuyền buôn, thuyền đánh cá, rồi sau này là những tàu hàng hiện đại di chuyển với chi phí thấp và rủi ro nhỏ bởi vì ít có thiên tai ở đây. Nhưng cũng chính cái sự nông và kín ấy khiến Vịnh Thái Lan mang một đặc điểm rất đặc biệt, đó là dễ kiểm soát. Không gian biển thì nhỏ, luồng hàng hải tập trung, tầm quan sát và kiểm soát hiệu quả hơn rất nhiều so với những vùng biển mở, ví dụ như là Biển Đông chẳng hạn. Vậy Vịnh Thái Lan có tầm quan trọng như thế nào với Thái Lan và Campuchia, và điều gì xảy ra nếu Thái Lan phong tỏa Vịnh Thái Lan? Với Thái Lan thì trong tư duy phát triển của nước Thái Lan ngày nay, Vịnh Thái Lan giữ một vai trò giống như một trụ cột kinh tế ở phía đông. Dọc theo bờ của Vịnh Thái Lan thì Thái Lan đã xây một cái hành lang công nghiệp lớn nhất và quan trọng nhất của quốc gia. Nó không chỉ là một vài khu công nghiệp rời rạc mà là cả một hệ sinh thái. Nói đến hệ sinh thái tức là gồm rất là nhiều thứ quan trọng và ảnh hưởng lẫn nhau, bao gồm có cảng nước sâu, có khu lọc dầu, có nhà máy khí đốt, có nơi để mà xuất khẩu ô tô, sản xuất ô tô, điện tử và chuỗi vận hành hoàn chỉnh. Hầu hết ô tô xuất khẩu của Thái Lan, phần lớn sản phẩm hóa dầu và rất nhiều hàng công nghiệp giá trị cao đều đi ra thế giới qua Vịnh Thái Lan. Điều đó khiến nền kinh tế Thái Lan gắn chặt với vùng vịnh này theo đúng nghĩa đen. Hàng hóa phải đi qua đây thì kinh tế mới mạnh. So với Biển Đông, nơi tàu thuyền quốc tế dày đặc, Vịnh Thái Lan mang lại cho Thái Lan cảm giác chủ động và an toàn hơn rất nhiều. Đương nhiên là Thái Lan thì không liên quan gì đến Biển Đông, nhưng chúng ta đang so sánh để thấy được tầm ảnh hưởng của các nước khác nhau. Với Thái Lan thì dưới mặt nước yên ả ấy còn có một lợi ích khác, đó là năng lượng. Khí đốt ngoài khơi Vịnh Thái Lan đã và đang đóng vai trò quan trọng trong hệ thống điện quốc gia. Một phần không nhỏ điện năng và công nghiệp Thái Lan phụ thuộc trực tiếp vào nguồn khí này. Vì thế với người Thái, bảo vệ Vịnh Thái Lan không chỉ là bảo vệ hàng hải mà là bảo vệ dòng điện, bảo vệ nhà máy và bảo vệ toàn bộ nền kinh tế phía sau. Ở góc độ quân sự thì Vịnh Thái Lan cũng là nơi lý tưởng để phòng thủ. Biển nông hạn chế tàu chiến cỡ lớn, lòng vịnh hẹp giúp quan sát dễ hơn, các căn cứ ven bờ có thể bao phủ toàn bộ khu vực. Trong trường hợp căng thẳng, khả năng kiểm soát, thậm chí phong tỏa có thể được triển khai nhanh và hiệu quả. Nói cách khác, đây là vùng biển mà Thái Lan có lợi thế tự nhiên sẵn và vì thế họ không muốn đánh mất quyền chủ động của mình. Còn với Campuchia thì Vịnh Thái Lan chính là cánh cửa ra biển duy nhất của họ. Campuchia có biển nhưng rất ngắn và toàn bộ đều hướng ra Vịnh Thái Lan.
không có bờ biển nào mở ra đại dương khác, không có tuyến đường thay thế nếu con đường này gặp trục trặc mà Campuchia lại phải tự chủ. Điều đó khiến Campuchia ở vào vị thế hoàn toàn khác so với Thái Lan. Ở trong vịnh Thái Lan thì Campuchia có cảng Sihanoukville. Cảng này không chỉ đơn thuần là một cảng biển mà cũng là một huyết mạch quốc gia. Xăng, dầu, hàng tiêu dùng, nguyên liệu cho sản xuất đến hàng xuất khẩu chủ lực như là dệt may, tất cả đều phụ thuộc vào luồng vận tải đi qua vịnh Thái Lan. Chỉ cần hoạt động cảng bị gián đoạn, nền kinh tế Campuchia lập tức chịu cú sốc từ giá nhiên liệu trong nước cho tới việc làm của hàng trăm nghìn lao động. Campuchia cũng từng nuôi hy vọng với nguồn dầu khí ngoài khơi ở vịnh Thái Lan. Trong nhiều năm, các kế hoạch khai thác được nhắc tới như một lối thoát khỏi phụ thuộc năng lượng nhập khẩu. Nhưng tranh chấp ranh giới biển, thiếu vốn, thiếu công nghệ và chính trị phức tạp khiến những giấc mơ đó vẫn chưa thành hiện thực. Và giữa tháng 12 của năm 2025 thì có một thông tin nói rằng vịnh Thái Lan bị phong tỏa. Sự thật ra sao? Đây là thông tin được đăng trên báo Thái Lan đầu tiên. Mình rất tò mò. Vịnh này là vùng biển của nhiều nước, đâu của riêng Thái Lan. Vậy thì phong tỏa kiểu gì? Có giống như phong tỏa quân sự hay không? Và nếu Thái Lan thực sự làm đúng như nội dung báo chí nước này đăng tải thì đây không phải là phong tỏa theo kiểu tấn công tàu biển, không phải phong tỏa đóng biển giống như những câu chuyện khác chúng ta vẫn hay xem ở trên thời sự. Biển thì vẫn mở, tàu thuyền vẫn có thể đi lại trên lý thuyết, nhưng trên thực tế, đường tiếp cận của Campuchia sẽ bị bóp lại từng chút một bằng luật, bằng kiểm soát và bằng sự sợ rủi ro của chính các doanh nghiệp vận tải quốc tế. Điểm mấu chốt nằm ở chỗ, chỉ cần Thái Lan tuyên bố vùng nước quanh các cảng của Campuchia là khu vực rủi ro cao thì các hãng bảo hiểm hàng hải sẽ ngay lập tức phản ứng. Không có bảo hiểm thì tàu dầu, tàu container, các loại tàu khác gần như không thể hoạt động. Bởi vì khi phí bảo hiểm tăng vọt hoặc bị từ chối bảo hiểm, các hãng tàu sẽ cảm thấy rủi ro lớn hoặc phải chi quá nhiều tiền và họ sẽ tự động tránh Campuchia dù không hề có lệnh cấm chính thức nào. Đòn đánh thực sự nằm ở xăng dầu chứ không phải là súng đạn. Campuchia gần như phụ thuộc hoàn toàn vào nhiên liệu nhập khẩu mà phần lớn đi bằng đường biển qua vịnh Thái Lan. Khi tàu chở dầu ngại cập cảng Sihanoukville, xăng dầu sẽ chậm lại và giá cả sẽ tăng. Mà giá xăng dầu tăng thì tất nhiên giá tất cả những thứ mặt hàng, chi phí vận tải đội lên và mọi hoạt động kinh tế đều bị kéo chậm lại. Với quân đội thì tác động còn rõ ràng hơn. Quân đội sẽ không thể vận hành nếu mà thiếu nhiên liệu, xe cơ giới, tàu thuyền, máy phát điện, huấn luyện hay triển khai lực lượng đều cần xăng dầu. Vì thế mục tiêu mà Thái Lan nêu ra là rất rõ, không tấn công trực diện mà làm Campuchia yếu đi theo thời gian và mất dần sức bền của mình. Sihanoukville không chỉ là một cảng biển lớn, với Campuchia nó là cửa biển gần như duy nhất. Khi cảng này bị nói là nguy hiểm, tàu container sẽ do dự, tàu dầu sẽ chùn bước và chuỗi vận tải bị tắc nghẽn. Hệ quả không chỉ nằm trên giấy mà còn lan thẳng tới nhà máy, chợ búa, xe tải, đời sống hàng ngày. Khác với nhiều nước có nhiều cửa biển để xoay sở thì Campuchia không có phương án thay thế đủ mạnh. Một khi Sihanoukville bị siết thì toàn bộ nền kinh tế của Campuchia sẽ cảm nhận được sức ép. Vậy thì Campuchia có thể xoay sang đường khác hay không? Về lý thuyết thì họ có thể tìm đường bộ qua nước khác hoặc dùng tàu treo cờ của nước thứ ba. Nhưng thực tế thì những phương án này đều rất khó. Vận chuyển một khối lượng lớn hàng hóa qua một nước khác thì cũng rất là mệt mỏi. Còn dùng tàu đi vòng đổi tên hàng, đổi tên quốc tịch thì chi phí cao, rủi ro cũng lớn và không thể duy trì lâu dài. Nhất là khi Thái Lan tuyên bố kiểm soát cả những con tàu có liên quan gián tiếp. Nói ngắn gọn thì đây không phải là một giải thoát bền vững mà chỉ là cách cầm cự trong thời gian ngắn. Nhiều người cho rằng ASEAN hay là những cường quốc sẽ can thiệp ngay. Nhưng vịnh Thái Lan thực tế không phải là tuyến hàng hải sống còn của thương mại toàn cầu, nghĩa là những nước lớn họ không bị ảnh hưởng ở đây. Nó không giống như Biển Đông chẳng hạn, nơi đụng đến lợi ích của rất nhiều nước lớn. Vì vậy phản ứng quốc tế nếu có, chủ yếu có lẽ sẽ là kêu gọi kiềm chế, trung gian ngoại giao, chứ rất khó có hành động cứng rắn để mở đường biển cho Campuchia. Ở góc nhìn của Thái Lan thì đây là cách gây sức ép khôn ngoan, không cần đối đầu trực tiếp, không cần leo thang quân sự, nhưng vẫn hạn chế được hậu cần và năng lực của đối phương. Vậy là khi địa lý đứng về phía Thái Lan thì họ đã có hải quân mạnh hơn, kiểm soát vịnh tốt hơn, lại có nhiều cửa biển và tuyến vận tải thay thế. Rủi ro lớn nhất của Thái Lan bây giờ không phải là quân sự mà áp lực ngoại giao và hình ảnh. Nhưng so với việc nổ súng hay là một cuộc xung đột toàn diện, cái giá này vẫn thấp hơn rất nhiều. Nếu coi vịnh Thái Lan là ống thở của Campuchia thì biện pháp này giống như việc đặt tay lên ống thở, không bóp nghẹt ngay nhưng mà siết dần, khiến cho lực thở yếu đi và buộc phải tính toán lại mọi bước đi. Đây là một bài học địa lý rất lạnh lùng. Quốc gia nào chỉ có một cửa biển mà cửa biển đó nằm trong vùng đối phương kiểm soát tốt hơn thì khi có vấn đề gì đó xảy ra sẽ rất khó để mà xử lý. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.